Tiến tới sát giờ ghê, ông Trump gom rơm trước bão, chạy đua phá thế cục ngân sách. Xin kính chào quý bà con cô bác đã quay trở lại với kênh bình luận viên Phú Lam, nơi nông dân làm báo. Và sau đây là tin nóng từ Quốc hội Mỹ. Kính mời quý cô bác đón xem. Chính trị Mỹ giờ chẳng khác gì cái ao mùa khô, nước cạn. Cá lóc nhảy lôi trôi. Ai cũng muốn bắt mà chẳng ai chịu đổ thêm nước. Quốc hội thì như cái chợ nổi ai cũng nói, nhưng chẳng ai mua. Mỗi người một tiếng, mỗi phe một hướng. Mà ngân sách thì như con cá lóc nằm trên thớt, chỉ chờ ai đó chém một nhát là tan nát. Tổng thống Donald Trump, người mà bà con hay ví như ông chủ chợ biết nói tiếng Twitter, đang chuẩn bị cho một cuộc gặp quan trọng với 4 tay chèo đầu Quốc hội Mỹ. Cuộc gặp này không chỉ là chuyện tiền bạc, mà là cuộc chơi chính trị lớn, nơi ai giữ dâu là người quyết định số phận con cá ngân sách. Một cuộc gặp gỡ quan trọng của 4 tay chèo, 4 hướng gió. Tham dự cuộc gặp có Chuck Schumer, lãnh đạo phe thiểu số Thượng viện, người nổi tiếng với những cú quẩy bùn đúng lúc. Hakeem Jeffrey, thủ lĩnh phe Dân chủ Hạ viện, người luôn giữ thế như cá trê nằm dưới lớp bùn. Mike Johnson, chủ tịch Hạ viện bên Cộng hòa, tay chèo cứng cửa, luôn muốn xuồng đi theo dòng của mình. John Thune, lãnh đạo phe đa số Thượng viện, người giữ thế cân bằng giữa sóng gió. Ông Trump thì như người chèo xuồng giữa dòng nước xoáy, cố giữ thăng bằng giữa những luồng gió chính trị đang thổi tới tấp. Tính tới giờ, Quốc hội Mỹ vẫn chưa thông qua bất kỳ dự luật chi tiêu nào trong số 12 dự luật ngân sách cho tài khóa 2026. Phe Cộng hòa mới chỉ nấu được một nồi cháo loãng, nghị quyết chi tiêu tạm thời 7 tuần. Nhưng để nồi cháo này thành món ăn chính, họ cần thêm ít nhất 7 cái muỗng từ phe Dân chủ để khuấy đều. Phe Dân chủ thì họ đòi thêm nước cốt, cụ thể là gia hạn chương trình cấp y tế sắp hết hạn. Họ muốn bảo vệ hơn 20 triệu người dân Mỹ khỏi cảnh bệnh mà không tiền, nằm nhà như cá mắc cạn. Phe Cộng hòa thì bảo không có chuyện đó. Muốn chi tiền thì phải cắt chỗ khác. Hai bên như hai người chèo xuồng. Ai cũng bảo mình chèo đúng. Con xuồng thì cứ quay vòng vòng giữa dòng nước xoáy. Việc đóng cửa chính phủ như con cá tra bị rút nước ao. Nếu không có thỏa thuận chi tiêu mới trước ngày 1 tháng 10, chính phủ Mỹ sẽ đóng cửa. Mà đóng cửa ở đây không phải kiểu đóng cửa chuồng trâu cho khỏi mất, mà là kiểu đóng cửa nhà máy. Nghỉ việc hàng loạt. Công chức ngồi nhà đếm từng đồng xu như đếm cá lồng tông trong rổ. Ông Trump thì đổ lỗi cho phe Dân chủ. Nói họ muốn đóng cửa để chi hàng tỷ đô la cho người di cư bất hợp pháp. Chính quyền ông Trump không chỉ dọa đóng cửa, mà còn lên kế hoạch sa thải hàng loạt nhân viên liên bang. Không phải nghỉ phép không lương như trước, mà là cho nghỉ luôn, kiểu như bắt cá bằng điện. Cá lớn cá bé đều chết, chỉ còn lại nước đục. Giám đốc văn phòng quản lý ngân sách Russell Vought tiết lộ rằng đây là cách gây áp lực để phe Dân chủ phải nhượng bộ. Nói theo kiểu miền Tây, đây là thả lưới giữa mùa nước nổi. Bắt hết cá rồi mới thương lượng giá bán. Phe Dân chủ không chịu ngồi yên. Họ phản đối mạnh mẽ kế hoạch sa thải nhân viên liên bang, gọi đó là chiêu trò mật cả và hành xử như mafia. Lãnh đạo Chuck Schumer và Hakeem Jeffrey tuyên bố sẽ không bị đe dọa, không nhượng bộ, và sẽ chiến đấu đến cùng để bảo vệ người dân. Một số thành viên Dân chủ ôn hòa thì kêu gọi thỏa hiệp, nhưng đa số vẫn giữ thế cứng rắn. Họ biết rằng nếu nhượng bộ quá dễ dàng sẽ mất điểm trong mắt cử tri, nhất là khi cuộc bầu cử giữa kỳ đang tới gần. Và hệ quả kinh tế khi thị trường như áo cạn. Việc đóng cửa chính phủ không chỉ là chuyện chính trị, mà còn là chuyện kinh tế. Các chuyên gia cảnh báo rằng nếu chính phủ ngừng hoạt động kéo dài, sẽ làm tê liệt các cơ quan quản lý tài chính, hoãn công bố các báo cáo kinh tế quan trọng, và gây biến động mạnh trên thị trường trái phiếu. Các doanh nghiệp đang lên kế hoạch IPO sẽ bị đình trệ. Các giao dịch tài chính phức tạp sẽ bị gián đoạn. Và người dân thì lo lắng từng ngày. Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed cũng sẽ gặp khó khăn trong việc đánh giá tình hình kinh tế, có thể buộc phải duy trì chính sách tiền tệ hiện tại lâu hơn. Trong gom phiếu, gom thành vang. Ông Trump không chỉ chơi chiêu trong Quốc hội, mà còn đang gom phiếu cho cuộc bầu cử sắp tới. Ông biết rằng nếu đóng cửa chính phủ mà đổ được lỗi cho phe Dân chủ, thì sẽ ghi điểm với cử tri bảo thủ. Nếu sa thải được hàng loạt nhân viên liên bang, thì sẽ được lòng những người muốn tinh giản bộ máy. Chiến thuật của ông là đâu chết chưa, gây áp lực tối đa để buộc đối phương phải nhượng bộ. Nhưng nếu không thành công, thì ông vẫn có thể quay sang nói, tôi đã cố gắng,
nhưng họ không chịu hợp tác. Bài học cho dân đen, người nào giữ dao người đó quyết định. Bà con mình nhìn qua mà rút ra bài học, khi ngân sách là con cá, thì ai giữ dao là người quyết định số phận. Còn dân đen, dù ở Mỹ hay miền Tây, thì vẫn là người ăn cá kho. Chờ người ta quyết định có cho thêm nước mắm hay không. Chính trị là cuộc chơi của những người chèo xuồng, còn dân là người ngồi dưới xuồng, bị quay vòng vòng giữa dòng nước xoáy. Nhưng nếu dân biết đoàn kết, biết lên tiếng, thì có thể làm cho xuồng đi đúng hướng. Cảm ơn quý bà con cô bác đã đồng hành cùng Phú Lam đến cuối video này. Nếu bạn thấy những phân tích này đáng suy ngẫm, hãy chia sẻ để nhiều người cùng nhìn rõ hơn về bức tranh kinh tế, chính trị mà chúng ta